lợi người ta, giành không lợi người ta gật đầu sủa nè. Con mít đó. Nó thấy chưa, giành không lợi người ta ăn gian. Giành cái bánh đó mà vậy. Đó. Cái này ngoan nè, sữa ngoan nè. Cái con đó, cái con cuối cùng không đứa nào được cắn cái bánh nữa. Con mít nó dữ lắm, ăn nó dành ăn dữ lắm. cái con lớn á, cắn con dữ. Dành không lợi người ta ra nè. Dọn từ trái đường. Xưa đó nó nhường đó, chứ đừng nó còn quạo lên cái là biết nó liền à. Cái cảnh này nó nhường nó. Ngoan nè, ngoan. Xách cái bánh xuống dưới, kìa. Xua. Ai kêu con gì mít. Kêu xua xách cắn cạp cái bánh xuống dưới kia, để lên. Cạp xuống dưới kia, không có cạp trên đó. Xua. Cạp bánh xuống dưới kia ăn đi. Dính xuống dưới. Tức dữ rồi, nó không làm gì kia, nó lăn xăng nó lấy không được cái bánh, ông tức dữ, nó tức dữ rồi. Nó lăn xăng cái bánh cạp rồi đó. Gì thế mà cái gì lăn quán gì mít, làm gì mà lăn quán gì. Coi con Xua nó ăn cái đâu rồi, ăn bánh đó. Cái bánh gì đó. Cạp con nổi rồi kìa. Con mèo mà nó ăn đồ ngon cái nó ăn dữ lắm. Nó ăn là chưa từng ăn nào vậy. Nó ăn như là chưa từng được ăn vậy hả? Xua ngon, Xua ngon không mà cạp ngon lành vậy. Lúc bỏ không ăn, lúc thì dành, lúc thì cho ăn không ăn, lúc thì có đông cái đầu dành ăn, có mình ơn nó cái nó không thèm ăn. Cơm cũng gì nữa, bỏ mình ơn nó ăn, nó không ăn. Cái con này con kia vô cái đầu nó dành nhau nó ăn. Cái vậy đó. Xua mới bị đánh nè, đá trong nhà nè, ỉa trong nhà nữa, mới bị đánh cái đít đó, hư đó. Có hư không Xua? Hư đúng không? Hư quá hư. Vô nhà bao lâu mà vẫn còn đái ha. Rồi lỡ con chó nó mắc dĩa quá thì sao? Nó la lên, nó kêu, xiền nó là nó kêu dẫn nó đi. Còn không có xiền nhốt nó trong nhà thì nó đi, nó ỉa trong nhà chứ làm sao không.
mình xiên nó lại là nó kêu mình. để cho nó trong cầu đó cho nó kỳ gió ra. Xong rồi cái dội. Đúng không? Đúng không? Cái gì cũng Cho ăn coi. Cái đó đi kìa. Xưa nó ăn ngon. Cái xưa nó ăn ngon. ơi trời bố. Ăn hết cái bánh đi xua. Đó, mở vô nước uống cái gì á. Mở dặn ra. Dặn vô nước ra. Dặn ra. Dặn hơi hơi thôi con, hơi hơi thôi. Hơi hơi thôi. Rồi vậy được rồi đó, vậy được rồi cho nó biết dặn vô nước à. Dặn vô nước ra rồi là nó liếm. Ngon xưa. Ăn bánh ngon mà xưa nó ăn ngon lành luôn. Dành ăn mình nên luôn giờ. Ăn cho hết à, dành ăn cho hết đi. Xua. Nước uống rồi. Ra. Hết hồn. Vậy. Quá trời ngu. Ngu quá trời ngu luôn. Để vô nước nè. Dẫn xịt hết bể hết cái mật vào. Đó, vô nước đó liếm đi. Liếm vô. Liếm. Kệ nó để nó tự nó làm coi. Liếm thôi. Ăn đi con. Để liếm vô nước kìa. Không để canh đường nấu quên tiêu trời. Sạch nha. Nha. Nó sợ nó chạy mắt dép luôn. Ăn bánh nhiều à, nghe sợ. Sợ. Sợ nó nhìn vô cam. Em mẹ lên. Cô đậm. Phun nước đây. Được phun nước này. Wow. Nè. Con nó xịt vô trong chỗ nó nằm giờ. Tắt đi. Nó xịt răng lên nó chạy. Ngu quá trời. Đó. Thấy chưa? Không phải gì đấy ha. Mít ha. Wow. Cà, kiếm chuyện kìa. Kiếm chuyện rõ ràng luôn. Kiếm chuyện xuống hộ. Kiếm chuyện thì xuống hộ. Sao cái này con chỉ thôi. Nó dữ trời lắm, nó quậy phá dữ trời lắm. Xua nằm im nó đi một hồi nó phạt nè. Nói này cái tội ỉa với đá trong nhà ha. Không biết phải nó không biết hai ba con không biết con nào đánh nó. Chưa có gặp được không biết con nào. Một con xua hay là con sữa. Không biết con nào. Con này nè. Con sữa ngoan lắm. Sữa ngoan à, chưa chắc. Ỉa trong nhà xua không gài là nó là. Ta ỉa là người ta chạy ra ngoài đó nghe. Con xua là người ta chạy ra ngoài, người ta ỉa người ta đái rồi đó. Con sữa này chưa thấy nè. Tắt nước uống nước rồi. Uống nước đi. Nước đó không uống thì đi uống nước trong cái chén. Ha, bươi chỗ đó sao nằm. Xua. Trước khi nằm mà phải bươi. Trước khi nằm là phải bươi mới được ha. Ha. Tặc ha. Wow. Nếu
bữa nay bươi vậy ha. Đây. Trời ơi, cho cô nói đó con xưa đó. Trời ơi, cháu im của ổng đó, ổng nằm đó, ổng lên đó, ổng nằm rồi đó. Ổng là ổng trong nhà nhiều quá, ổng nó quậy banh nhà luôn. Con Làm theo yêu cầu. thấy con kia Con quậy xem dữ mấy lắm. con chó phun đổ con. Cắn cái gỗ tôi quánh đòn đó, một tôi phạt đó. Cắn đi, một tôi phạt đó, phạt quánh cái đít đó. Xưa nãy bị quánh cái đít 2 cái rồi, đã tội đá trong nhà, bắt gặp rõ ràng luôn, không chạy đường nào hết á. Xưa đó, mặt lì đó đó, lì đó, nói nó chơi chơi, không nghe gì. Nói nó cái nó nằm nó ngủ nhắm mắt. Ngồi chút xíu à. Yeah. Gì? Nói là quánh nó hay phạt nó. Con xưa nói quánh nó hay phạt. Phạt nó vậy nó nằm im gu vậy. Nó nghe vậy lắm nhưng mà nó lì. Nó nằm im gu, mắt nó nhắm lại vậy đó. Phạt thì nó nằm im vậy đó. Hả? Đánh nó cũng nằm im. Nó nghe nó nghe say nó sủa. Nghe say sinh tố nó sủa. Sợ là mình bị nát rồi đó. Xua nó chú ý mọi vật xung quanh vậy lắm. Có cái gì lạ lạ là bắt đầu là nó theo dõi, nó nhìn nó nhìn dữ lắm, theo dõi dữ lắm chứ không phải như mấy con này có sữa nó ngoại im đâu. Sữa Lại nó kiếm gì đó, con kiếm gì con hả? Con kiếm gì? Con kiếm gì nãy giờ nghe cái gì đó hả? Ăn hết cái bánh đó đi. Rồi cái con này báo không? Con này báo không? Ăn hết cái bánh đi Xua. Chuối hả con? Da nè. Da. Út giờ Út thử giả cho cái con này con có làm gì không? Lỡ giả té. Nói ảnh ra đâu. Ngồi nó nghe thám thính tình hình, ngồi nó nghe nó thám thính tình hình. Xua linh hoạt lắm. Hết hồn. Gì đây hả? Đây gì đây con? Nãy phạt nữa ha, còn chặn phạt nữa mà chưa việc đây tới tối nè. Chặn phạt nữa. Chặn phạt nữa, không biết phạt chừng nào lúc nào nè. Chuẩn bị cái đít đây nha. Đít đây đó. Quánh em coi, đừng quánh em đau. Chừng có phạt đó. Con hư là mẹ phạt đó nha, hư là phạt nha, không có ỉa đá trong nhà nha. Ỉa đá trong nhà là phạt liền nha.
chưa? Thành hình lắm nè. Mình bị nhốt nè. Hết cái bánh nha, ăn hết cái bánh nha. Hết cái bánh nha. Nghe con.